Xin chào quý vị, hôm nay rất vui gặp lại quý vị trên kênh Đời Nhân Viên Tuấn Thanh. Bây giờ Tuấn Thanh đang đi dạo trên phố và cái farm. Nhìn xung quanh thấy không gian rất rộng và yên bình. Bây giờ Tuấn Thanh đang đi trên con đường. Bên cạnh là những cây khô. Ở đây là khu rừng cây nè, rất là đẹp. Những cây khô này cũng kể câu chuyện cho mùa đông sắp qua, chuẩn bị bước sang mùa xuân. Không khí xung quanh khá trong lành, chỉ nghe gió thổi và tiếng chim kêu. Nhưng cây khô lặng giữa không gian rộng lớn, nhìn tự nhiên nghĩ về sự chuyển mùa và nhịp sống ở Canada. Tuy bình yên nhưng vẫn thay đổi theo thời gian. Trên đường đi mình cũng thấy đi dạo trên con đường này, vừa quan sát cây cối vừa suy nghĩ, thấy tâm hồn nhẹ nhàng hơn